12 con giáp có ý nghĩa rất là tâm linh ở trong cái mỗi người chúng ta, đặc biệt là người Á Đông. Và mỗi người hình như là ai cũng có một cái linh vật, cũng có một linh vật để mà mang cái tính cách. Mỗi cái linh vật như vậy là sẽ vận vào cái người con người ấy suốt cả cuộc đời, và sẽ mỗi một con vật và có khi là tháng ngày năm sinh, hoặc là sẽ biết được là tính cách của người đó như thế nào, vân vân. Và hòa cùng với những không khí ấy là Vietides cũng đã tạo ra những cái sản phẩm mang 12 con giáp và dựa theo câu chuyện của nhân gian. Và mỗi một sản phẩm như vậy chúng tôi cũng có để lại những câu chuyện liên quan đến con vật. Ví dụ như là tuổi Tý là sẽ thể hiện như thế nào, tuổi Hợi sẽ thể hiện như thế nào, và tuổi Rồng thể hiện như thế nào. Thì thời gian vừa qua là khi tham gia những cái sự kiện lớn, hoặc là những cái sự kiện ở tại Vietides, những ngày kỷ niệm của Vietides, hoặc là tri ân đến khách hàng, chúng tôi gửi những cái con vật này đến để mà tặng cho gia đình hoặc là tặng cho anh chị em ở trong công ty. Thì rất vui là mỗi người ai cũng được khách hàng rất là ưa thích những sản phẩm này. Thì những cái mẫu này bạn có thể là bạn lót nền hoặc là ốp tường đều được, và hoặc là bạn có thể là bạn sẽ làm một cái không gian trưng bày cho những thành viên trong gia đình của mình. Thì như là khi mà các bạn đi làm hàng ngày, hoặc là con của bạn đi học, thì những thành viên trong gia đình đó là những con linh vật đại diện cho mỗi thành viên trong gia đình đều ở chung sum vầy ở trong gia đình. Thì đó là cái sự ấm áp yêu thương, và có rất là nhiều cái sự sáng tạo từ những gạch này. Thì đây là những cái màu sắc mà tôi chỉ giới thiệu cho các anh chị để tham khảo. Thì các anh chị nếu như mà muốn làm một cái ngày lễ nào, hoặc là sinh nhật cho người thân mà muốn tặng con linh vật đó cho bạn bè người thân của mình, cũng có thể đặt hàng đến Vietides. Thì chúng tôi cũng có thể tạo ra những cái sản phẩm, và đồng thời một điều đặc biệt hơn nữa là các anh chị có thể chọn những cái tông màu yêu thích đưa vào cái con linh vật này, khoác lên mình một cái chiếc áo khác. Thì hiện tại Vietides cũng có 120 màu sắc khác nhau, thì các anh chị có thể chọn lựa những cái tông màu yêu thích. Thì chúng tôi sẽ thực hiện cho các anh chị để cái ngày vui của các anh chị, ngày kỷ niệm của các anh chị cũng sẽ đông đầy hơn và yêu thương hơn. Thì Vietides hiện tại cũng có những cái thiết kế là những cái mẫu hiện đại cổ điển hoặc là bán cổ điển ngoài 12 con giáp này, và cũng có những cái mẫu như là con chim, bộ sưu tập từ rừng cây, bộ sưu tập về những loài hoa, hoặc là bộ sưu tập về những loài biển ở dưới như con sò, con hến, hoặc là rất là nhiều khác nhau. Và có những cái sản phẩm đặc biệt hơn nữa là chúng tôi cũng sẽ tạo ra những cái tạc diệu văn gỗ, hoặc là vỏ sò, hoặc là hoa phượng, có rất là nhiều cách. Và khi mà chúng tôi thực hiện những cái buổi workshop cho khách hàng xuống tự tay làm ra những cái món quà tặng cho đồng nghiệp, hoặc là cho bạn bè người thân của mình, hoặc là cho những cái người trong gia đình, thì được các bạn trẻ hoặc là các anh chị các cô bác cũng rất là yêu thích. Thì sắp tới đây chúng tôi cũng sẽ mở những buổi workshop như vậy để tiếp đón các anh chị tại nhà máy, để tìm hiểu qua về cái ngành nghề truyền thống của người Việt Nam làm ra, những nghệ nhân yêu nghề, đam mê và đã thực hiện đồng hành cùng với kiến trúc sư và những người yêu cái đẹp để tạo ra những công trình đẹp đỡ đời, không những ở trong nước mà chúng tôi cũng đã xuất khẩu đi 52 nước trên thế giới. Và có rất là nhiều mẫu để cho các anh chị chọn lựa để phù hợp với không gian của mình nhất. Và nếu các anh chị thích những con vật này có thể comment bên dưới, hoặc là nếu như muốn cho chúng tôi tư vấn thêm những cái mẫu hiện đại cổ điển hoặc là bán cổ điển, các anh chị cũng có thể để lại số điện thoại hoặc lời nhắn, chuyên viên Vietides sẽ tư vấn cho các anh chị hoàn toàn miễn phí. Và chúng tôi yêu cái đẹp, chúng tôi muốn đồng hành với những bạn yêu cái đẹp và yêu môi trường, cuộc sống của chúng ta, xung quanh của chúng ta. Cảm ơn các anh chị đã lắng nghe, và mến chúc các anh chị có thật nhiều sức khỏe, sự bình an trong cuộc sống, và các anh chị sẽ
khôi phục lại cái công việc của mình một cách nhanh nhất và có thành công nhất. Và luôn nhớ là luôn luôn giữ sức khỏe, vì sức khỏe là quan trọng nhất. Chúng ta có sức khỏe chúng ta mới làm được nhiều việc khác có giá trị. Và mến chào các anh chị, hẹn gặp lại các anh chị ở những video kỳ sau. Chào tạm biệt.